Vào một đêm mưa to gió lớn 12 năm trước ta thấy sư phụ dìu một người đi vào trong tự. Tôi cả đời làm chuyện ác tội nghiệt đã quá nặng rồi, sao ông không để tôi chết quách đi cho xong. Sư phụ Tâm Minh sau đó đem ông ta nhốt vào trong khám dưới chân tượng Phật phía sau núi, nơi đó có tên là tự Quả Lao. Từ đó sư phụ nghiêm cấm các đệ tử không được bén mảng tới gần, còn cho người canh gác ngày đêm đường lên núi. Nhưng ta đây thì là ngoại lệ, bởi vì sư phụ căn dặn ta mỗi ngày phải đem 2 bữa cơm cho người trong lao. Thời gian thấm thoát đã 2 năm trôi qua mà ta vẫn chưa hề nghe được người trong tự Quả Lao nói chuyện nửa câu. Nhưng ta vẫn tin rằng người trong lao này chính là người khoác áo choàng cầm kiếm đen trong đêm mưa gió hôm ấy. Ý trời ơi, ăn lẹ dữ vậy sao? Những người tục gia như các ông ăn chay 2 năm liền chắc là ngán lắm rồi nhỉ. Ngày mai tôi sẽ thay đổi món cho ông nghe có được không? Ô, ông ta vẫn câm bặt không nói năng gì. Ngày hôm sau, xem này, niệm tình 2 năm quen biết, hôm nay tôi liều đi trộm con cá nướng về cho ông thấy đấy, tôi đâu có nuốt lời đúng không? Không nói không rằng người bên trong dùng khí kình hút lấy con cá vào trong. Hà hà, ngon lắm hả? Tôi thấy ông cũng có vẻ muốn nếm thêm nhiều món khác, vậy thì để tôi thử nghĩ cách vậy. Xin lỗi nhé, hôm nay tôi xảy ra một chút chuyện mới mang cơm đến trễ. Tiểu Hòa thượng cậu không tiện cử động, hãy cứ để ta tự lấy vậy. Đây là lần đầu tiên sau hơn 2 năm người bên trong mới chịu mở miệng. Ông ta nói rồi vỗ mạnh tay xuống đất, vận múa cánh tay ngự lấy đồ ăn tự bay vào bên trong lao. Ôi, võ công của ông lợi hại quá. Tiền bối võ công của ông cao như vậy sao lại bị sư phụ của tôi nhốt ở đây? Nhất Yêu nhìn thấy dị cảnh thì không khỏi tò mò hỏi người trong lao. Với võ công của ta thì Tâm Minh đại sư và cái tự Quá Lao này đương nhiên là chẳng thể nào nhốt nổi. Đó là do ta tự nguyện ở lại nơi này. Tự nguyện ư? Vậy ra tiền bối nhất định đã làm những chuyện sai trái này mới quay mặt vào tường mà phản tỉnh. Người bên trong lao im lặng không trả lời, chắc đang bận nhai. Hà hà, bị Nhất Yêu tôi đoán trúng rồi hả? Nhưng tiền bối cần chi phải tự day dứt như vậy? Làm người ai chẳng có lúc mắc lỗi cơ chứ. Biết lỗi mà sửa lỗi là được rồi. Nhất Yêu tôi đây cũng phạm phải không ít điều cấm, nhưng có lòng hối cải là được rồi mà. Tiểu Hòa thượng cậu còn ngây thơ lắm. Lỗi mà ta đây phạm phải chẳng hề đơn giản như các cậu phạm thanh quy giới luật đâu. À mà phải rồi, sao hôm nay cậu lại đầy thương tích trên người như vậy? Ôi, là thế này, hôm nay tôi và mấy vị đồng môn xuống núi Hoa Duyên nhưng gặp phải một đám cường hào ác bá. Bọn chúng đánh bạc thua hết tiền nên có ý tìm lũ hòa thượng chúng tôi trút giận. Bọn chúng thẳng tay thẳng chân đánh cho chúng tôi nhất loạt tơi tả thế này đây. Tâm Minh đại sư tiếng tăm lừng lẫy như vậy, cậu lại là đại đệ tử của ông ấy, tại sao lại kém cỏi như vậy? Không phải là tôi không có lòng học võ đâu, nhưng dù sư phụ tôi có dạy thế nào tôi cũng không thể học được. Tiểu Hòa thượng, tiếng gọi vừa dứt thì cây đũa đã lao tới và dừng ngay trước mặt của Nhất Yêu. À, ông làm gì vậy? Bị người ta ăn hiếp thì ngoài cách đánh trả còn một cách khác nữa. Tiểu Hòa thượng mau tránh. Nói rồi ông ta bẻ cây đũa ra làm nhiều đoạn phóng liên tục vào người Nhất Yêu. Chỉ cần biết tránh né thì dù cho người ăn hiếp cậu có mạnh tới đâu đi nữa cậu cũng có thể hóa giải mọi hiểm nguy. Tránh nữa đi nè. Thế là từ đó về sau cứ mỗi lần mang cơm tới cho ông ấy thì ông ấy đều dùng đũa luyện cho ta thân pháp tránh né. Ngày qua ngày không quá nửa năm sau, bọn lưu manh dưới núi đã không thể chạm được vào ta nữa. Thế là ta càng có hứng thú để luyện tập tiếp. Nhưng khi ta có được chút tiến bộ thì mọi thứ ông ta ném ra lúc này càng nhanh hơn, góc ném cũng hiểm hơn, kinh lực cũng càng nặng hơn. Sau cùng góc ném không còn là từ một hướng nữa mà là từ 4 phương 8 hướng ném qua tới tấp. Nhìn lại thì ra lão tiền bối đó đã sớm thu phục được không ít những con khỉ leo vào trong lao. Ông ta đã điều khiển bọn chúng ném đá vào ta. Những ngày đầu bọn chúng làm cho ta thương tích đầy người. Nhưng cũng nhờ như vậy mà bộ pháp của ta đã đạt tới cảnh giới như mây trôi nước chảy. Nhất Yêu thật không ngờ ngộ tính của cậu cực cao như vậy. Chỉ trong thời gian ngắn ngủi đã có thể luyện thành được bộ pháp độc đáo này. Cũng đều là được tiền bối tận tâm chỉ giáo. Nhất Yêu, với thân pháp hiện giờ của cậu thì dù kẻ địch có mạnh tới đâu, nếu có tấn công cậu cũng có thể đứng vào vị trí bất bại. Cả sư phụ của cậu lúc này cũng không thể thắng được cậu đâu. Cậu có muốn học một vài chiêu phòng thân không? Không cần đâu, có được bộ pháp hay như thế này đã đủ giúp tôi tránh được hết thảy những kẻ địch rồi. Tôi còn học thêm công phu khác nữa để làm gì? Môn công phu này có tên gọi là gì? Cậu cứ gọi nó là Thủy Na Di đi. Thủy Na Di ư? Hoài không, ngươi thấy cái tên của thủ pháp này vị tiền bối đó đặt có tuyệt diệu không? Phải chăng vị tiền bối đó là người mà ngươi đang cần tìm? Người này võ công lợi hại lại cam chịu quy ẩn ư? Cũng rất có thể người này là Bộ Kinh Vân thật. Hoài không, biết đâu vị tiền bối trong lao là người mà ngươi muốn tìm thì sao? Nếu ngươi có thể giúp Ma Đà Lan Nhược chúng ta vượt qua ải tăng nghi đồng minh hội này thì sau đó ta sẽ đưa ngươi đi gặp người đó. Ngươi thấy sao? Nhất Yêu lúc này ra giá chỉ mong Hoài không chấp nhận, vì ông ta thừa biết có muốn cũng chẳng cản được Hoài không. Ông muốn làm một cuộc giao dịch với tôi sao? Không, ta không có ý đó, chỉ là ta muốn các người giúp ta một tay. Ta đưa các người đi gặp vị tiền bối đó là để đa tạ các người đã giúp ta.
Ông yên tâm, tên cao thủ thân mang hỏa kình đó từng tìm người giả dạng Bộ Kinh Vân với ý đồ thăm dò thực lực của tôi, như vậy đủ thấy y muốn nhúng tay vào chuyện của Bộ Kinh Vân. Huống hồ tôi còn phá hỏng nhiều chuyện đại sự của y, ông tưởng y sẽ để yên cho tôi chắc. Hai người đã nói nhận lời vậy thì ta đây có thể ngủ ngon rồi. Chúng ta nhất định không để cho bọn gian tà đó có cơ hội đắc ý. Được, thế thì đại hội đồng minh kỳ này cũng xem là có được chút ý nghĩa. Long huynh đệ sao đột nhiên biến đi đâu mất rồi? Xem ra cậu ta đã không nhịn được nữa rồi. Hả, cậu ta đi đến Tu Quá Lao rồi ư? Chết rồi, Long huynh đệ không biết đường tắt đi tới Tu Quá Lao. Nếu cậu ấy đi đường chính, ắt sẽ gặp phải tứ đại võ tăng của bổn tử. Tứ đại võ tăng được sư phụ ta đích thân bồi dưỡng, võ công của họ chẳng phải là hạng tầm thường. Tứ đại võ tăng nếu so với Từ Giác thì thế nào? Nếu đơn độc giao đấu thì võ công của từng người không bằng được Từ Giác, nhưng nếu 4 người bọn họ liên thủ thì sư đệ Từ Giác của ta không phải là đối thủ của bọn họ. Nếu thật là như thế thì ông có thể yên tâm là Long huynh đệ có thể tự ứng phó được. Quả thật Long Nhi đã nhẹ nhàng vượt ải 4 người võ tăng, không thể cản được cậu ta. Hả, nếu cậu ta qua được cửa ải tứ đại võ tăng thì lại càng thảm hơn. Không được rồi, ta phải đi ngăn cậu ta lại mới được. Nhưng đó là khu vực cấm địa của bổn tự. Hoài Không, ngươi đừng có đi theo ta, hãy cứ ở đây mà nghỉ ngơi đi. Lúc này Long Nhi đã leo lên đến được chân của Tu Quá Lao. Ý ơi, đang mùa xuân sao, khi vực này cỏ cây đều vàng khô hết như vậy. Hơn nữa càng tới gần Tu Quá Lao thì từ khí càng thêm nặng trịch, chẳng có một chút sinh khí nào. Ô, phía trước dường như có một luồng khí chết chóc đang lan tỏa về phía mình. Là kiếm khí bá đạo khác thường, thảo nào cây cỏ xung quanh đều không thể sinh tồn. Phát hiện sự lạ, Long Nhi thò tay vào tay nải cầm chặt đoàn kiếm thủ thế. Ngay lúc đó có tiếng gió rít mạnh của ám khí, Long Nhi lập tức vung kiếm đánh bật đi. Nhìn lại thì thấy một con khỉ đang ra sức ném đá. Những viên đá ném tới liên tục khiến Long Nhi tránh né khó khăn. Ngước mặt nhìn lên thì không phải chỉ có một con mà là cả bầy. Đáng sợ hơn là mắt của chúng đỏ lừ như máu. Đang lúc chưa biết làm gì tiếp thì Nhất Yêu đã tới nơi. Tất cả khoan đi đã, Hầu Vương có nhận ra ta không? Ta là Nhất Yêu đây. Ta biết vị bằng hữu này của ta đã đi nhầm vào cấm địa. Ta sẽ đưa y đi khỏi đây ngay, xin lỗi nhé. Lời nói của Nhất Yêu vừa dứt thì đám khỉ cũng nhảy đi chỗ khác, không còn sát khí hừng hực như lúc nãy. May mà ta đây tới kịp lúc. Nhất Yêu, tại sao ông lại ngăn cản tôi gặp người bên trong Tu Quá Lao đó? Lũ khỉ ở đây được vị tiền bối trong lao huấn luyện. Ngoài việc giúp ông ấy giải khuây chúng còn giúp ông ấy canh giữ nơi này. Vừa rồi chắc cậu cũng đã lãnh giáo sự lợi hại của bọn chúng rồi. Và lại dù cho cậu có qua được cửa ải này thì vị tiền bối đó cũng không dễ dàng gặp mặt cậu đâu. Phàm làm chuyện gì thì cậu cũng nên đừng quá nóng vội. Nhưng trước mắt có một cách đơn giản có thể giúp ông ta gặp cậu. Nhất Yêu, ông đừng có vòng vo nữa, mau nói lẹ đi nhà bao việc. Chỉ cần cậu thay mặt Ma Đà Lan Nhược ngồi lên ngôi vị minh chủ thì có cơ hội được gặp vị tiền bối đó. To be continued.